Chào mừng các bạn đến với kênh Tôi Là Người Củ Chi. Hôm nay mình xin được giới thiệu với các bạn một cặp đực 3B các bạn. Đây, đứng trước mặt bạn là cặp đực 3B nè. Con đầu tiên, chân móng hoàn thiện. Đó, chân móng sò. Đực 3B, đầu chà bá, muối tiêu, bông. Đó, đầu chà bá, muối tiêu, bông nha các bạn. Cao 1 mét bò, đích cao 1m5, dài hở, đòn dài. Pin lực dữ lắm các bạn. Dài hở đòn dài pin lực. Đít nè. Đít tròn quay cơ muối. Đó, đít tròn quay cơ muối các bạn. Bò này tầm 6 tháng tuổi nha. Đực 3B này tầm 6 tháng tuổi các bạn. Lưng đôi nè. Mông to nè. Chân móng đều hoàn thiện hết các bạn. Cao 1 mét bò, đít cao 1m5. 6 tháng tuổi. Đó, 3B đen, bông ức. Ba bì đen, muối tiêu, bông ức. Đó, mông chà bá luôn các bạn thấy không. 6 tháng tuổi, cao 1 mét bò, đít cao 1m5. Đực 3B. Đực 3B này thì cặp đực 3B này thì chủ báo giá là 25.500.000 nha các bạn. 25.500.000 một cặp đực 3B nha. Anh em nào, bạn bè nào có nhu cầu thì cứ liên hệ trực tiếp số điện thoại của chủ bò các bạn. Mình comment dưới màn hình video. Đầu chà bá, dài hở, đòn dài, mông to, lưng thẳng. 3B, bông muối tiêu. 3B đen, bông muối tiêu nha các bạn. Chân móng hoàn thiện hơn móng sò nè. Đó, mông to. Cao 1 mét bò, đít cao 1m5. Cặp được 3B này thì chủ báo giá là 25.500.000 các bạn. 25.500.000 nha. Anh em nào, bạn bè nào có nhu cầu thì cứ liên hệ trực tiếp số điện thoại của chủ bò các bạn. Mình comment dưới màn hình video nha. Đôi giữa lưng cao 1 mét bò, đít cao 1m5. Bò tầm 6 tháng tuổi. Còn tiếp theo 3B muối tiêu, bông ức muối tiêu. Cũng cao 1 mét bò luôn các bạn, đít cao 1m5. Được 3B này hơi hiếu nuôi nha. Đầu to, chân móng hoàn thiện. 3B muối tiêu, bông ức. 6 tháng tuổi. Cặp đực 3B này thì chủ báo giá là 25.500.000 nha các bạn. 25.500.000. Đó, đòn dài, dài hở. Chân móng đều hoàn thiện, móng sò. 3B đực muối tiêu, đòn dài nha các bạn. Đít cũng có cơ muối nè. Cặp đực 3B này chủ báo giá là 25.500.000 các bạn. 25.500.000. Đó, anh em nào, bạn bè nào có nhu cầu thì cứ liên hệ trực tiếp số điện thoại của chú bò các bạn. Mình comment dưới màn hình video. Đó, đòn cực kỳ dài luôn. Chân móng sò, dài hai hòn. Đít có cơ. Đòn dài. Đực 3B này hơi hiếu nuôi chút xíu nha các bạn. Về nhấp cám là nó mầm bò liền à. 6 tháng tuổi. Cao 1 mét bò, cặp đực 3B đồng khích luôn nha các bạn. Cặp đực 3B này đồng khích nhau luôn nha. Đều cao 1 mét bò, đít cao 1m5. Giá là 25.500.000 các bạn. Cặp đực 3B này chủ báo giá là 25.500.000. Bò tầm 6 tháng tuổi các bạn. Bò tầm 6 tháng tuổi nha. Giá 25.500.000. Cặp đực 3B này chiều cao bằng y nhau luôn các bạn. Chiều cao 1 mét bò, đít cao 1m5. 6 tháng tuổi, giá 25.500.000. Đó, con đầu tiên nè các bạn không. Đó, con thứ hai nè. Cặp này đồng khích nha. Chiều cao 1 mét bò, đít cao 1m5. Giá 25.500.000. 6 tháng tuổi. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video.